Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món chè được kết hợp từ hai loại đậu. Nấu nhanh, đơn giản mà ăn rất là ngon. Thay vì thì mình nấu chè với nếp, hôm nay mình kết hợp với hai loại đậu với nhau, thêm nước cốt dừa nữa. Ăn ngon mà dễ nấu lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món chè này nhé. Ở đây là mình có ngâm 200g đậu đen nè. Phần đậu đen này thì các bạn rửa cho sạch, rồi cái mình cho vào trong nước. Các bạn thêm vào trong đây 1 muỗng cà phê baking soda, hay còn gọi là muối nở, để yên ngâm qua một đêm nha. Ít nhất cũng khoảng 8 tiếng thì hạt đậu của mình nó mới nở được. Còn nếu các bạn không có thời gian nhiều thì mình ngâm nước ấm ấm cũng được nữa. Và để đây một chút mình đi xả sạch. Ở đây là đậu trắng nè. Thì phần đậu trắng này mình cũng ngâm giống như thịt đậu đen luôn ha, cũng ngâm với muối nở qua một đêm. Cái phần này là mình dùng tới 600g lận, mình chỉ lấy ra 100g để nấu chè. Sẵn mình nấu đậu thì mình nấu luôn một lần cho nó dễ. Nửa ký còn lại là mình để dành mình nấu chè đậu trắng ăn. Rồi bây giờ sẽ đi xả sạch hai cái loại đậu này. Các bạn xả ít nhất cũng 3-4 nước vậy đó nha, để cho nó sạch cái muối nở mà mình ngâm á. Xả sạch xong rồi thì mình hãy cho vào trong nồi để nấu. Phần đậu đã ngâm rồi thì nấu cũng nhanh lắm. Sau đó các bạn sẽ cho hết vào trong nồi nha. Hồi trước thì mình nấu, sau đó rồi cái cho vào muối nở nấu luôn. Còn bây giờ mình ngâm cùng thì mình nấu nó sẽ dễ hơn. Đậu trắng cũng vậy luôn, mình cũng cho vào trong nồi. Rồi cái thêm nước vô. Thêm nước cho nó hơi nhiều một chút thì khi mà mình nấu trừ hao nó sôi lên nó sẽ nhanh mềm, nó không có bị sượng đậu. Hồi nãy giờ cái nồi đậu đen này mình nấu được 10 phút rồi nè. Khi mà nó sôi lên rồi các bạn cứ để lửa nhỏ, đậy nắp. Mình nấu vậy thì nó không có bị sôi trào bọt nè, và tiết kiệm ga nữa. Để yên ha, mình nấu tiếp đi, nó chưa có mềm đâu, nó mới có bung bung cái vỏ một chút xíu thôi à. Đậy nắp lại, cũng để lửa nhỏ và nấu tiếp tục. Đậu trắng cũng vậy luôn ha. Mình cũng đậy nắp, mình để lửa nhỏ và mình nấu tiếp. Hai cái loại đậu này là mình nấu nãy giờ được 20 phút. Thì tùy theo lửa mà các bạn nấu có thể 20 phút cho đến 30 phút là nó sẽ chín. Mình sẽ kiểm tra nếu như thấy nó còn cứng, nó chưa có chín thì mình cứ đậy nắp mình nấu tiếp. Còn nếu mà nó đã chín mềm rồi thì các bạn tắt bếp. Quay trở lại mình nấu nửa tiếng đồng hồ. Thì phần đậu này bây giờ nó mềm rồi đó. Đậu trắng cũng mềm luôn rồi. Các bạn sẽ vớt nó lên ha, mình kiểm tra coi hạt đậu nó chín mềm và nó bùi chưa. Khi mà nó đã bùi rồi thì mình hãy vớt lên, chứ không thôi nó chưa kịp chín mà các bạn vớt lên sớm quá chút nữa mình nêm đường vô là hạt đậu nó dễ sượng nha. Nó bùi và nó mềm tan luôn á. Đậu trắng thì nó sẽ nhanh mềm hơn so với đậu đen. Nên là mình vớt cái phần đậu trắng cho vào bên cái nồi đậu đen mình nấu tiếp một chút nữa nha. Cho vào trong này, các bạn nấu sôi bùng lên chút xíu nữa rồi mình nêm nếm. Mình sẽ nêm vào trong này chút xíu muối cho chè nó đậm đà. Kế tiếp là đường nè. Phần đường này thì mình nêm lợ lợ thôi, không có quá ngọt. Nếu các bạn thích ngọt thì cho nhiều. Khuấy đều lên. Đậu đen thì mình ăn nó cũng tốt ha. Bây giờ thì mình thấy nó cũng chín mềm rồi nè. Các bạn sẽ nêm nước cốt dừa vô tùy ý. Ở đây là mình nêm chút xíu thôi, vì một chút mình còn thắng thêm nước cốt dừa mình ăn kèm riêng nên là nêm một chút cho nồi chè nó có cái vị nước cốt dừa, ăn nó cũng ngon. Hạt đậu đã mềm ngon rồi, chè cũng được rồi đó. Cuối cùng là mình cho vào một ít dừa nạo sợi. Dừa này là dừa non ha, mình bào sợi Khuấy đều lên nữa cho nó sôi bùng lên, để cho cái dừa của mình nó chín thì mình để cả ngày nó không có bị hôi dừa. Chè chín xong thì mình nhắc nó xuống nha. Vậy là được rồi đó. Giờ để yên bên chút mình đi làm nước cốt dừa ăn kèm nè. Thì mình có chuẩn bị nước cốt dừa. Bên đây là mình có đường nè, muối và một ít bột gạo để tạo cái độ sệt ngon cho nước cốt.
Mình cho vào một chút muối, 3 muỗng canh đường, thêm 2 muỗng canh bột gạo, 400ml nước cốt dừa, nhưng mà mình cho vô từ từ nha. Cho vô một lần á, mình khuấy bột khó tan lắm, các bạn cho vô một ít vậy nè, khuấy bột cho nó tan sơn cái rồi cái hãy cho vô tiếp. Vậy thì bột của mình á, khi mà thắng nước cốt dừa nó nhanh tan, nó không có bị ốc trâu. Rồi bây giờ sẽ cho hết cái phần còn lại vô, khuấy đều nữa rồi bắt lên trên bếp thắng nước cốt dừa. Để lửa vừa vừa thôi ha, đừng có để lửa lớn quá. Nước cốt của mình nó sẽ tự chín. Thêm vào 2 cọng lá dứa cho nó thơm. Cứ khuấy đều cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy nồi á. Lúc này nó sôi lên rồi nè, cứ khuấy một chút nữa cho nó chín kỹ. Khi nước cốt chín nó sẽ có cái độ sệt vừa phải. Còn nếu các bạn cho bột nhiều quá thì nó sệt lắm nha, cho vừa vừa thôi. Nước cốt của mình vậy là quá ngon rồi nè, sệt vừa và nó có cái độ béo á. Nhìn cái nước cốt nó trắng đục đục vậy là nhìn thấy rất là béo ngon luôn. Rồi bây giờ quay qua bên đây mình múc chè ra để thưởng thức ha. Chè vẫn còn nóng. Thì chè này á, các bạn ăn nóng vậy cũng ngon, mà mình để nguội cũng ngon. Hoặc là mình kết hợp thêm với đá lạnh cũng ngon luôn á. Mình nấu nó chín mềm rồi, và cái chè đậu thì không có kén ăn. Ăn với đá lạnh cũng hấp dẫn lắm á. Hoặc là mình kèm thêm nước cốt dừa nè, rất là ngon luôn. Món chè đơn giản, nấu có chút xíu thôi. Các bạn ăn nhiều thì mình nấu nhiều, còn mình ăn ít thì nấu ít. Cho lên thêm một ít mè rang nữa. Chè đậu ngon đã sẵn sàng rồi. Mình sẽ ăn thử cái chén mà không có nước cốt dừa nha. Vì hồi nãy mình có nêm nước cốt dừa vào trong chè rồi đó, nên là trong chè của mình nó cũng có cái độ béo lợ lợ rồi. Ăn thử coi nó ngon không ha. Hạt đậu mềm ngon, chè có độ ngọt vừa vừa, hơi béo nhẹ nước cốt dừa chứ không có quá béo lắm. Còn thích béo thì ăn cái chén chè này, có nước cốt dừa riêng vậy nè, béo dữ lắm. Nhìn giống như chén chè mè đen các bạn ha. Hôm nay á, mình nấu cái món chè này rất là lạ luôn, tự sáng tạo rồi tự nấu luôn. Còn bây giờ thì mời các bạn cùng thử nè. Chè với nước cốt dừa rất là ngon, béo và ngọt hơn so với mình ăn không. Tuy nhiên các bạn nào mà giảm béo á thì ăn không cũng được ha, cũng ngon lắm á. Còn sợ ngán á thì thêm đá lạnh vô. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.